Trước tiên thì mình muốn nói là mọi người thông cảm, bởi vì mình phải đội cái mũ này, mình có một số vấn đề với cái mái phía trước của mình. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với channel của Bư Bon Bon. Trong video ngày hôm nay thì tụi mình sẽ tìm hiểu những cái khác nhau cơ bản thôi, những cái khác nhau ở cuộc sống đời thường của các bạn sinh viên ở các trường đại học khác nhau, ở các nước khác nhau. Mà cụ thể ở đây là... Thôi mọi người coi video rồi biết nha. Ok, và sau đây là lời giới thiệu của những nhân vật sẽ xuất hiện trong video này. Trước tiên, chào mọi người, mình là Bư và mình là Bư Bon Bon. Đợi một xíu. Xin chào tất cả mọi người. Mình tên là Bùi Việt Hoàng. Hello, xin chào tất cả mọi người, mình là Nguyên và hôm nay mình rất là hân hạnh khi được có mặt trong video của chị Bư. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Nam Trân. Chào tất cả các bạn, mình là Trần Quốc Bảo. Tên thật của mình là Anh Thư và mình đang học marketing tại trường Đại học Tài chính Marketing ở Việt Nam, cụ thể là ở Sài Gòn, Hồ Chí Minh. Hiện tại mình đang học ngành Graphic Design tại trường Seneca College ở thành phố Toronto, Canada. Mình đang học ngành quốc tế học tại trường Đại học Quốc gia Trân Búc, Hàn Quốc. Sắp tới thì mình sẽ move tới Boston, Massachusetts để học ngành tài chính. Hiện mình đang là sinh viên năm 2 ngành toán tin ứng dụng của trường Đại học Grenoble, Anh của Pháp. Cái hồi mà mình còn ở Việt Nam á, buổi sáng đi học mình thường hay ăn bún bò, mì gói. Nhưng mà khi qua đây rồi á, thường buổi sáng mình đi học mình không ăn sáng. Và đương nhiên sinh viên thì phải có không ăn sáng nha mọi người. Tại vì tụi mình dậy không có nổi. Sinh viên tụi mình thường sẽ ăn những cái món đặc biệt như là bánh cuốn, bánh ướt, bún thịt nướng, xôi, bánh mì chả cá, vân vân. Những cái món đặc trưng của người Sài Gòn mà ăn sáng vào buổi sáng ấy. Mình không có học ở trường mà học online vì Covid, cho nên là mình học online. Thời gian thì cũng là 9 giờ là bắt đầu là sớm nhất rồi, còn có khi bắt đầu từ khi 2 giờ chiều lớn. Cho nên là mình luôn skip bữa sáng, ăn sáng trưa một lần luôn bởi vì mình cũng lười nấu quá. That's a very good question. Không có. Bên này thì một ngày người ta bắt đầu rất là trễ, là khoảng từ 9 đến 10 giờ. Cho nên nhiều khi là tầm rưỡi mới ngủ dậy, chỉ có theo quần sống chạy thẳng về trường thôi. Nếu mà có thời gian thì mình sẽ ăn croissant hoặc là bao sô-cô-la trước khi đi học. Còn nếu không có thời gian thì mình xin đợi đi học luôn. Xe bus. Đi bộ tới trường. Xe buýt. Đương nhiên là xe máy rồi. Mình vẫn thường xuyên đi chợ để nấu ăn chứ. Mình tự nấu ăn là chủ yếu. Mình tự nấu ăn ở nhà. Mình không phải là cái tiếp người thích nấu ăn. Hồi trước mình đều với cô, có cô nấu cho ăn. Mình move ra ngoài mình đều với bà nói cho ăn luôn. Mình là một đứa thích nấu ăn nha mọi người, cho nên là mình sẽ nấu ăn mọi lúc mọi nơi. Và thậm chí là lúc mà học cả ngày thì mình sẽ nấu ăn để mà buổi trưa đem đi nữa. Mình dư dả, mình rảnh rỗi thì mình rủ bạn bè mình đi ra hàng quán mình ăn. Ăn ngoài thì vẫn có ăn, lúc là lười nấu ăn thì có đi ra ngoài nấu ăn, đi ra ngoài ăn với bạn bè. Mình dùng xe đạp, mình giao thức ăn ở dưới thành phố. Thì mình làm cho một cái gọi là Uber Eats. Có nhiều người sẽ nghĩ là đi làm shipper chắc lương cũng không được bao nhiêu đâu. Hồi mình đi làm thì một tuần mình kiếm được khoảng 200 tới 250. Công việc của mình là nấu mì trong cái quán bán mì lạnh của Hàn. Cái quy định của Hàn Quốc đó là 6 tháng, du học sinh phải ở đây ít nhất 6 tháng và phải có bằng tiếng Hàn thì mới được đi làm, gọi là có giấy phép làm thêm. Nhưng mà mình thì mới qua 4 tháng thôi, cho nên mình lại không nghĩ là mình có đi làm. Nhưng mà sau đó thì kiểu như là có được giới thiệu một công việc khá là nhàn, cho nên là mình cũng đăng ký đi làm và hiện tại mình đã làm được 2 tháng. Lúc mà mình mới vào trường là mình được xin làm vào barista, đó là kiểu như là phát chế ở tiệm cà phê, và mình cũng đã làm cashier ở cafeteria ở trong trường. Hiện mình đang làm phục vụ tại một nhà hàng vào cuối tuần. Mình nghĩ là các bạn sinh viên Việt Nam sẽ dễ tìm kiếm công việc làm thêm hơn, tại vì các bạn nói tiếng Việt từ nhỏ và đang sống trong một môi trường tiếng Việt mà, đúng không? Với mình á, thì mình đang làm freelance, làm intern cho một cái công ty, vậy thôi. Có khoảng 4 kiểu loại hình chỗ ở mà du học sinh sang đây thường hay chọn. Thứ nhất đó là ký túc xá. Thứ hai đó là mình thuê nhà trọ. Thứ ba đó là ở chung cư, ở căn hộ. Và thứ tư đó chính là ở homestay. Hiện tại mình đang ở nhà trọ nha. Trước khi qua đây thì mình có đăng ký ký túc xá, nhưng mà
cái thời gian cách ly của mình 14 ngày là mình phải cách ly ở ngoài. Và sau khi cách ly ở ngoài thì mình cảm thấy là ở ngoài vui quá, cho nên mình không muốn ký túc xá nữa, và mình cancel, mình hủy cái ký túc xá đó để thuê một cái căn phòng nhỏ ở ngoài, gọi là phòng one room, một phòng ở Hàn Quốc. Thì ở ngoài nó cũng hơi đắt hơn ở trọ, ở ký túc xá một tí, nhưng mà được cái là mình chủ động ăn uống và không có giờ giới nghiêm, cho nên mình khá là thoải mái. Hồi trước mình ở với cô, nhưng mà sau này mình chuyển ra ở trọ gần trường đó. Giống những bạn ở trên thì mình cũng ở trọ, mình nghĩ là ở những cái nước khác nhau, nhưng mà tụi mình vẫn có những cái lý do chung để mà ở trọ, đó chính là việc tự do trong giờ giấc và thoải mái trong các sinh hoạt chẳng hạn. Mình chọn ở ký túc xá. Môn dài nhất mà mình học nó kéo dài 3 tiếng đồng hồ một môn, các môn còn lại thì rơi vào tầm khoảng 1 tiếng 45 phút. Vì mặt lý thuyết thì nó kéo dài 1 tiếng, nhưng mà thường thì các giáo viên của mình, các giáo sư mới chỉ dạy 45 phút thôi là đã cho nghỉ rồi. Mình cũng không hiểu vì sao, nhưng mà các thầy thường 45 phút là đã nghỉ rồi. Thì khoảng 50 phút, nhưng mà cũng tùy lớp, bởi vì có một số lớp mình lấy thì có thể học 2 ngày một tuần thôi. Một buổi thì thường khoảng 1 tiếng rưỡi tới 2 tiếng. Một tiết học thì kéo dài khoảng 45 phút, giống như ở Việt Nam vậy. Thường mình sẽ học một môn trong một buổi luôn, chẳng hạn như là từ 7 giờ rưỡi cho tới 11 giờ và có nghỉ giữa giờ là lúc 9 giờ chẳng hạn. Tất nhiên là phải có đăng ký học phần rồi. Đầu mỗi kỳ học thì người ta sẽ mở web ra và mình lên mình chọn. Nó sẽ xếp môn học theo lịch, theo giờ sẵn cho mình, và mình chỉ cần việc chọn cái block thôi. Tức là mình sẽ không được linh hoạt giờ của mỗi môn ấy. Hiện tại mình chưa cần phải đăng ký học phần. Học kỳ vừa rồi là trường đăng ký. Mình nghĩ là cũng như Việt Nam thôi, bởi vì cũng có một cái hệ thống rồi mình lên chọn tín chỉ, đặt chỗ các thứ. Thì thường mình thấy các anh chị các khoa khác là rất là cạnh tranh, là phải thức dậy sớm này các thứ để mà đăng ký tín chỉ cho đúng cái môn mình thích. Cái chương trình mình học á, thì không cần phải đăng ký học phần, tại vì mọi người đã có sẵn môn học trước rồi và có sẵn thơ khóa biểu trước rồi. Nhưng mà bạn bè mình á, mình thấy những cái lần mà vào cái giai đoạn đăng ký học phần nó rất là kinh khủng, kiểu mọi người phải ra quán net ngồi, mọi người phải kiểu tới những cái nơi wifi thật là mạnh để mà đăng ký học phần một cách nhanh nhất, tại vì nếu không là sẽ mất chỗ. Đăng ký học phần mình không hiểu công tư nữa lắm, cho nên mình không trả lời nào. Hầu hết là học sinh ở trường là sẽ có một cái tài khoản riêng, và từ cứ tới trước khi một kỳ thi tụi mình sẽ tự log vào và mình sẽ tự đăng ký lớp thế thôi. Nhiều khi thì mình cũng phải gặp giáo viên tư vấn để cho họ bảo cho mình là những cái lớp nào mình còn thiếu để mình lấy cho xong cái chương trình của mình. Ở trường mình thì không phải đăng ký học phần, mà mỗi học kỳ sẽ có 30 tín chỉ. Một môn sẽ là 6 tín chỉ hoặc 3 tín chỉ. Mình đi học tại Canada và mình sử dụng tiếng Việt như các bạn. Mình học bằng tiếng Việt. Nói đùa chứ mình sử dụng tiếng Anh nha. Nhiều lúc có người Pháp thì mình có thể sử dụng tiếng Pháp, vì mình biết tiếng Pháp mà. Mình đang học toàn bộ bằng tiếng Anh, mặc dù mình đang ở Hàn Quốc. Học tiếng Anh bằng ở Hàn Quốc để mình vừa có thể phát triển tiếng Hàn, mà mình vừa có thể là học tiếng Anh, không bị quên mất tiếng Anh của mình á. Đến khi ra trường thì mình có thể có được 2 tiếng là tiếng Hàn và tiếng Anh. Nói vậy thực ra mục đích chính của mình là vì mình ngu tiếng Hàn quá, mình học không nổi. Thì mình đã học tiếng Anh vì mình ở Mỹ mà, cho nên hầu như mọi thứ giao tiếp là đều bằng tiếng Anh hết. Chương trình mình đang học thì hoàn toàn bằng tiếng Pháp. Với chương trình mình đang học hiện tại thì mình học hoàn toàn bằng tiếng Anh. Nếu như mà một ngày nào đó cuối tuần mọi người bạn bè rảnh rỗi thì có thể là gặp nhau, hẹn nhau đi ra ngoài ăn, hoặc là mua đồ ăn về nhà cùng nấu và chill. Đang mùa Covid cho nên là mình khá là sợ cái việc đi party kiểu như đông người quá. Mình sợ thôi nha, còn người Hàn á, người ta vẫn đi chơi thoải mái, vẫn ba quẩy tưng bừng ngoài kia, chỉ có mình là sợ thôi. Thì mình vẫn có đi ăn với bạn, đi ăn thịt nướng hoặc là đi hát karaoke, nhưng mà cũng tầm 2-3 đứa không có nhiều, không gọi là party được, chỉ gọi là đi chơi thôi. Như với một số bạn Việt Nam của mình á, thì cuối tuần nó cùng tụ tập rồi nấu uống ra ngoài, từ mua đồ về nhà nấu ăn nấu lẩu. Nhưng mà với một số bạn Mỹ thì người ta throw cái party hẳn súng hơn, thì nhiều khi là bạn bè không quen biết gì vẫn tới hết, mà tới là hầu như là để chơi ăn uống thì cũng chào lại sang cái nhà đầy người mình chẳng ai quen hết, nhưng mà cũng tới quay cho súng thôi. Thường sẽ tổ chức ở bar hoặc là pub. Một số bạn thì sẽ mời đến nhà để làm những bữa tiệc tại gia hoặc là những buổi barbecue ngoài trời. Party của những bạn sinh viên ở Sài Gòn mà sống xa nhà như mình nó rất là đa dạng. Kiểu tụi mình không có đi ăn những cái hàng quán xa xỉ, mà tụi mình thường kiểu kéo nhau tới hầm Thủ Thiêm ngồi nè, đi ăn những quán lề đường, quán ốc ven đường, hoặc là tụi mình mua đồ ăn xong về nhà một bạn nào đó có nhà trọ thì tụi mình sẽ cùng nấu ăn, cùng ở lại qua đêm và cùng chill.
Ok, mình nghĩ là những cái điều đó đơn giản thôi, nó rất là bình thường, nhưng mà tụi mình có thể thấy được cái điểm khác nhau của cuộc sống các bạn du học sinh ở các nước khác nhau và khác với Việt Nam nữa. Mình hy vọng là mọi người sẽ thấy cái video này vui vẻ và thú vị và đem lại năng lượng tích cực cho mọi người trong mùa dịch này. Và mọi người đừng quên là hãy cố gắng bảo vệ bản thân và nhớ trang bị khẩu trang đầy đủ nè, và tránh đến những cái nơi công cộng đông người để mà bảo vệ sức khỏe cho mình và phòng tránh sức khỏe cho mọi người nữa nha. Và lúc ở nhà học online thì đừng làm trò dại dột giống mình. Đây, không cho coi đâu. Và nếu mọi người chưa like hoặc là subscribe cho kênh YouTube của Bưu Bon Bon thì mọi người nhớ like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình nha, để mình có thêm nhiều động lực làm nhiều video hơn nữa. Và hãy đón chờ video vào mỗi tối thứ 5 hàng tuần của mình nha. Còn bây giờ thì tạm biệt tất cả mọi người. Và mình cảm ơn mà mẹ bạn đã lắng nghe. Bye. Bye bye nha.